Anh chàng Ả Rập khẳng định Việt Nam là quốc gia thân thiện nhất tôi từng đến, tất cả lời đồn đều sai lệch. Xin chào cả nhà. Chào mừng anh em đã ghé thăm kênh của mình, nơi đưa cả nhà đi khắp mọi miền, từ những con hẻm nhỏ xíu của Hà Nội đến những cung đường núi hùng vĩ. Nếu chưa đăng ký kênh, nhấn ngay nút đỏ để cùng mình khám phá những hành trình thú vị nha. Còn nếu đã là fan, để lại một cái like và comment Việt Nam số 1, để mình biết cả nhà đang đồng hành cùng mình. Hà Nội, thành phố vừa ồn ào, vừa cuốn hút, nơi mà giao thông có thể khiến bất kỳ ai hết hồn, nhưng đồng thời lại làm người ta không thể rời mắt. Với khách du lịch lần đầu đặt chân tới đây, mọi thứ giống như một cú sốc văn hóa, từ tiếng còi xe inh ỏi, những con phố chật kín người, cho đến mùi thơm phức bay ra từ những quán ăn vỉa hè. Và câu chuyện hôm nay đến từ Ahmed Al Samari, một vlogger Ả Rập. Anh từng đi qua nhiều quốc gia, từng quen với nhịp sống ở Trung Đông, nhưng chính Hà Nội lại khiến anh bất ngờ nhiều hơn cả. Chỉ trong ngày đầu tiên, Ahmed đã trải qua đủ cung bậc cảm xúc, bối rối, ngạc nhiên, thậm chí có lúc bật cười trước những điều tưởng chừng hỗn loạn, nhưng lại hóa ra rất đặc trưng của Việt Nam. Đây không chỉ là hành trình khám phá một thành phố mới, mà còn là câu chuyện về cách một người ngoại quốc nhìn thấy Hà Nội. Một nơi hỗn loạn nhưng đầy sức sống, và ẩn sau sự hỗn loạn ấy là nét đẹp khiến bất kỳ ai cũng phải nhớ mãi. 1. Đặt chân đến Hà Nội, phố cổ nhộn nhịp và hỗn loạn có tổ chức. Ahmed Al Samari bắt đầu video với màn chào hỏi đầy năng lượng, giới thiệu mình là một nhà sáng tạo nội dung từ Ả Rập Xê Út, chuyên đi du lịch khắp thế giới với khẩu hiệu hãy tự tin vào bản thân và yêu thương chính mình. Anh chọn khu phố cổ Hà Nội, Âu Quarter, làm điểm khởi đầu cho hành trình khám phá Việt Nam. Khu phố cổ, với những con đường như hàng bông, hàng gai, hàng đào, được Ahmed mô tả như một nồi lẩu thập cẩm của văn hóa Việt. Xe máy chạy vèo vèo từ mọi hướng, quần áo treo lủng lẳng khắp các con hẻm, và mùi thơm từ các quán phở, bún chả, bánh mì lan tỏa khắp nơi. Anh gọi đây là một cái hỗn loạn có tổ chức, vì dù đường phố chật kín xe cộ, người dân vẫn di chuyển khéo léo, không va chạm. Ahmed quan sát thấy buổi sáng sớm, khu phố cổ bắt đầu thức dậy. Các cô chú mở hàng, bày bàn ghế, chuẩn bị bán từ bát phở nóng hổi đến ly cà phê trứng thơm lừng. Anh chú ý rằng xe máy xuất hiện từ mọi ngóc ngách, nhưng người lái luôn giữ được sự kiểm soát. Anh chia sẻ, xe máy ở đây như từ đâu lao ra, nhưng không ai va vào nhau, thật đáng kinh ngạc. Để vượt qua những con phố đông đúc, anh học được mẹo giơ tay lên để báo hiệu tôi là du khách, giúp xe máy tránh anh một cách khéo léo. Anh cũng nhận thấy khu phố cổ là điểm đến yêu thích của các du khách ba lô, backpackers. Những người này thường mang ba lô to, tìm kiếm các hostel giá rẻ và lượn lờ khắp nơi để khám phá. Ahmed mô tả, nếu không thấy Tây Ba Lô ở phố cổ, thì chắc chắn không phải phố cổ. Các con phố như Tạ Hiện, Mã Mây đầy ắp du khách nước ngoài ngồi vỉa hè, nhâm nhi bia hơi hoặc cà phê. 2. Dấu ấn thuộc địa Pháp và biểu tượng văn hóa Việt. Ahmed đặc biệt ấn tượng với kiến trúc ở khu phố cổ. Anh nhận ra những tòa nhà mang phong cách Pháp, với ban công nhỏ, cửa sổ gỗ và tường vàng cổ kính, là dấu vết của thời kỳ thuộc địa Pháp. Những ngôi nhà này nằm xen kẽ với các cửa hàng hiện đại, tạo nên một sự hòa quyện độc đáo giữa quá khứ và hiện tại. Anh mô tả, nhìn những tòa nhà này, cứ ngỡ đang ở một góc nhỏ của Paris, nhưng lại mang hồn Việt. Anh cũng chú ý đến biểu tượng quen thuộc của Việt Nam, hình ảnh cô gái đội nón lá. Từ các biển hiệu, tranh vẽ, đến quà lưu niệm, nón lá xuất hiện khắp nơi, khiến Ahmed nhận ra ngay rằng mình đã đặt chân đến Việt Nam chính gốc. Anh chia sẻ, chỉ cần thấy cô gái đội nón lá, bạn biết ngay mình đang ở đâu. Ahmed còn quan sát rằng khu phố cổ không chỉ nhộn nhịp ban ngày mà còn bùng nổ vào ban đêm. Khi mặt trời lặn, các quán ăn vỉa hè mọc lên như nấm, bàn ghế được bày ra khắp nơi và mùi thơm của phở, bún chả, chả cá lan tỏa. Anh ngạc nhiên, ban ngày đã đông, nhưng ban đêm thì cả thế giới như đổ ra đây ăn uống. Anh đặc biệt thích bánh mì, món ăn mà anh gọi là vị cứu tinh vì phù hợp với chế độ ăn halal, theo luật Hồi giáo. Tuy nhiên, anh lưu ý rằng không phải món ăn nào ở Hà Nội cũng hợp chuẩn halal, vì nhiều món có thịt lợn hoặc các nguyên liệu không phù hợp. 3. Tour xe máy cổ, khám phá hẻm nhỏ Hà Nội cùng anh Tommy. Một trong những trải nghiệm đáng nhớ nhất của Ahmed là tham gia tour xe máy cổ do một hướng dẫn viên tên Tommy tổ chức. Tour này đưa anh lượn qua các con hẻm nhỏ của Hà Nội, nơi xe máy len lỏi qua những con đường chật hẹp, đầy quần áo treo lủng lẳng, trẻ con chơi đùa và các cô chú bán hàng rong. Ahmed kể rằng anh tình cờ phát hiện tour này khi thấy một chiếc xe Jeep cổ Việt Nam và quyết định theo dõi. Anh đến một quán cà phê nhỏ của Tommy và vợ, nơi mọi thứ đều được làm từ vật liệu tái chế, bàn ghế từ lốp xe cũ, biển hiệu từ gỗ tái sử dụng.
Anh giải thích tiền tour không đi vào túi công ty lớn mà trực tiếp hỗ trợ người dân địa phương. Quán cà phê nằm trong một con hẻm nhỏ, được trang trí theo phong cách tái chế, tạo cảm giác gần gũi và thân thiện với môi trường. Do không có bằng lái quốc tế, Ahmed chọn ngồi sau một tài xế địa phương để vừa đi vừa quay video. Anh mô tả cảm giác lượn xe máy qua các con hẻm là điên rồ nhưng đầy phấn khích. Những con hẻm nhỏ xíu, đôi khi chỉ vừa một chiếc xe máy, đầy ắp các hoạt động đời thường, người dân nấu ăn, trẻ em chơi đùa và những gian hàng nhỏ bày bán đủ thứ. Anh còn muốn mua một chiếc áo khoác phong cách quân đội Việt Nam để lên đồ, nhưng không tìm được kích cỡ phù hợp, khiến anh tiếc nuối. Tour xe máy không chỉ đưa Ahmed qua khu phố cổ mà còn đến những khu vực ít du khách biết đến, như các con hẻm ven sông và khu vực được gọi là đảo chuối, vì cây chuối mọc khắp nơi. Anh mô tả khung cảnh này như một rừng nhiệt đới giữa lòng thành phố, với những ngôi nhà nhỏ, người dân sinh hoạt giản dị và cả những chú gà, vịt chạy quanh. 5. Sự thân thiện của người Việt phá tan mọi lời đồn. Một trong những điều khiến Ahmed bất ngờ nhất là sự thân thiện của người Việt. Anh kể rằng chỉ cần đứng ở phố cổ một lúc, đã có người bắt chuyện với anh. Trong video, anh gặp một người Việt kiều sống ở Pháp, trở về Hà Nội để du lịch. Hai người trò chuyện rôm rả về văn hóa Việt Nam, về những điểm đến nổi tiếng như cung đường Hà Giang Loop, một hành trình xe máy qua các vùng núi phía Bắc với cảnh quan hùng vĩ. Ahmed chia sẻ, ở Việt Nam, đi du lịch một mình không bao giờ chán, vì bạn sẽ luôn tìm được người để trò chuyện. Anh so sánh rằng ở các quốc gia như Nhật Bản hay Hàn Quốc, người dân thường kín đáo, nhưng ở Việt Nam, mọi người sẵn sàng hỏi anh những câu như tên gì, từ đâu tới, mấy tuổi rồi. Anh gọi đây là sự tò mò đáng yêu của người Việt. Anh khẳng định rằng Việt Nam đã phá tan mọi lời đồn sai lệch về sự lạnh lùng hay khó gần. Việt Nam là quốc gia thân thiện nhất tôi từng đến. Tất cả những gì người ta nói về việc Việt Nam không chào đón người nước ngoài đều sai bét, anh nhấn mạnh. Những cuộc trò chuyện ngẫu nhiên với người dân địa phương, từ anh bán hàng rong đến cô bán cà phê, khiến anh cảm thấy như đang ở nhà. 6. Cầu Long Biên, chứng nhân lịch sử của Hà Nội. Ahmed có cơ hội đi qua cầu Long Biên, cây cầu hơn 121 năm tuổi, được xây dựng từ thời Pháp thuộc bởi công ty của Gustave Eiffel. Anh gọi nó là Eiffel Bridge vì nguồn gốc thiết kế. Cầu này chỉ dành cho xe máy, vì kết cấu không chịu được xe hơi. Anh chia sẻ, được đi trên cây cầu này là một trải nghiệm đặc biệt, vì biết đâu 20 năm nữa nó sẽ không còn. Cầu Long Biên không chỉ là một công trình giao thông, mà còn là biểu tượng lịch sử của Hà Nội, từng chịu đựng bom đạn trong chiến tranh. Ahmed quan sát thấy khung cảnh xung quanh cầu rất đặc biệt, những ngôi nhà nhỏ ven sông, người dân sinh hoạt giản dị và những cánh đồng chuối xanh mướt. Anh gọi khu vực này là đảo chuối, Banana Island, vì cây chuối mọc khắp nơi, tạo cảm giác như một khu rừng giữa lòng thành phố. Anh cũng nhận thấy rằng cầu Long Biên là nơi giao thoa giữa lịch sử và hiện tại. Những người dân địa phương đi qua cầu hàng ngày, mang theo hàng hóa hoặc chở con đi học, tạo nên một bức tranh sống động của Hà Nội. Anh mô tả cầu Long Biên như một cuốn sách lịch sử, mỗi thanh sắt là một câu chuyện. 7. Phố Tàu, trải nghiệm hồi hộp nhất Hà Nội. Một điểm nhấn khác trong hành trình của Ahmed là phố Tàu, nơi đoàn tàu chạy sát dạt các ngôi nhà và quán cà phê. Anh mô tả cảnh tượng độc đáo, người dân ngồi uống cà phê, ăn bánh mì ngay bên đường ray, trong khi đoàn tàu đi qua chỉ cách vài mét. Anh quay video lúc tàu đến, vừa la hét, tàu gần lắm, ngay trước mặt tôi nè. Ahmed quan sát thấy người dân ở phố Tàu rất bình thản. Họ bày bàn ghế, bán nước, treo quần áo ngay cạnh đường ray, và khi tàu đến, họ nhanh chóng xếp ghế lại, chờ tàu đi qua, rồi tiếp tục công việc như không có gì. Anh mô tả, cái sự bình tĩnh này thật đáng kinh ngạc. Anh còn chú ý rằng phố Tàu là điểm đến yêu thích của du khách, với nhiều người đứng chụp ảnh và quay video khi tàu đi qua. Anh cũng lưu ý rằng một số đoạn phố Tàu đã bị hạn chế vì lý do an toàn, nhưng vẫn có những khu vực mở cho du khách. Anh khuyên nên cẩn thận khi đứng gần đường ray và kiểm tra lịch tàu trước khi đến. 8. Chợ ướt và ẩm thực đa dạng. Ahmed khám phá một khu chợ ướt, WET Market, nơi bán thực phẩm tươi sống như thịt, đá, trái cây và rau củ. Anh gọi nó là chợ ướt vì sàn luôn ẩm ướt do người dân rửa thực phẩm. Anh mô tả, mọi thứ ở đây đều tươi, từ con cá lóc còn bơi đến trái sầu riêng thơm nức. Tuy nhiên, anh bất ngờ khi thấy một số món ăn lạ lẫm. Ở chợ, người ta bán cả thịt chó, nội tạng lợn và thậm chí thịt chuột. Anh chia sẻ, tôi không dám nhìn gần, nội tạng lợn bày đầy bàn, mà người dân ăn ngon lành. Anh giải thích rằng những món này có thể phổ biến với người địa phương, nhưng với anh, chúng là cú sốc văn hóa. Anh khuyên du khách nên thử trái cây ở chợ địa phương vì vừa tươi ngon, vừa rẻ và mang đúng chất Việt Nam.
Ahmed cũng chú ý đến cách các con phố ở Hà Nội được tổ chức. Mỗi con phố chuyên bán một loại hàng hóa, phố bán nhựa, phố bán đồ ngọt, phố bán đồ điện tử hay phố bán đồ trang trí. Anh mô tả, cứ tưởng phố cổ hỗn loạn, nhưng thực ra rất có tổ chức, mỗi phố một nghề. Anh đặc biệt thích thú khi thấy không khí Giáng sinh với các đồ trang trí màu đỏ, do lượng lớn du khách phương Tây đến Hà Nội vào dịp này. 9. Phong tục Việt Nam, cúng tổ tiên và đốt tiền giả. Ahmed tìm hiểu về các phong tục Việt Nam và chia sẻ chi tiết. Anh kể rằng người Việt có thói quen chọn 5 loại trái cây nhiều màu sắc như táo đỏ, xoài vàng, thanh long trắng, cam vàng để cúng tổ tiên vào đầu, giữa và cuối tháng. Anh mô tả, đây là cách người Việt thể hiện sự tôn kính với tổ tiên và mỗi loại trái cây mang một ý nghĩa riêng. Anh cũng ngạc nhiên trước phong tục đốt tiền giả, quần áo và cả mô hình iPhone, xe hơi để gửi cho người đã khuất. Anh giải thích rằng người Việt tin linh hồn tổ tiên vẫn sống ở một thế giới khác nên đốt những thứ này để họ sử dụng. Anh kể, có người đốt cả mô hình iPhone để ông bà dùng hàng xịn ở thế giới bên kia. Anh còn thấy các mô hình xe hơi, nhà cửa được đốt trong các nghi lễ, điều mà anh gọi là sáng tạo độc đáo của văn hóa Việt Nam. Ahmed cũng đề cập đến phong tục cưới hỏi, với biểu tượng rồng, đại diện cho nam, và phượng hoàng, đại diện cho nữ. Anh chú ý đến món xôi, sticky rice, thường xuất hiện trong các lễ cưới như một biểu tượng của sự gắn kết. Anh mô tả, mọi thứ ở đây đều mang ý nghĩa, từ trái cây đến món ăn trong lễ cưới. 10. Cộng đồng nghèo và tinh thần kiên cường. Ahmed được dẫn đến một khu vực ven sông, nơi người dân sống trong điều kiện khó khăn, không có điện hay nước sạch. Anh kể rằng đây là những khu nhà xây trái phép, nhưng chính quyền không phá bỏ. Người dân ở đây sống bằng nghề tái chế rác thải, như chai nước, đồ nhựa, hoặc làm hướng dẫn viên du lịch để kiếm thêm thu nhập. Anh chia sẻ rằng tour xe máy của anh Tommy giúp hỗ trợ cộng đồng này. Mỗi đồng tiền tour là một khoản hỗ trợ cho họ, anh giải thích. Anh quan sát thấy người dân ở đây sống giản dị, nuôi gà vịt và đốt rác để xử lý vì không có hệ thống thu gom. Anh mô tả, họ sống đơn giản, nhưng rất kiên cường, luôn tìm cách mưu sinh. Ahmed còn tham gia một buổi uống trà xanh với người dân địa phương. Họ quây quần, hỏi anh đủ thứ, từ quê quán, tuổi tác, đến tình trạng hôn nhân. Anh kể, chỉ cần ngồi xuống, bạn sẽ bị hỏi cả thế giới, nhưng đó là cách người Việt thể hiện sự thân thiện. Anh cũng gặp một hướng dẫn viên sống ở khu vực này, người chia sẻ về cuộc sống khó khăn nhưng đầy lạc quan của cộng đồng. Ahmed kết thúc video bằng một tuyên bố chắc nịch, tất cả những gì người ta đồn đoán về việc Việt Nam lạnh lùng, khó gần, đều hoàn toàn sai. Việt Nam chính là quốc gia thân thiện nhất mà tôi từng đặt chân tới. Anh kể rằng ở đây, dù bạn chỉ đứng ngẩn ngơ vài phút thôi, cũng sẽ có người tiến lại hỏi han, chỉ đường, hay đơn giản là trò chuyện cho vui. Không phải là kiểu xã giao hời hợt, mà là sự thân thiện thật sự, khiến anh có cảm giác như đang trở về nhà. Cả nhà ơi, vậy là chúng ta vừa cùng Ahmed phiêu lưu qua những con hẻm ngoằn ngoèo, cầu Long Biên đầy kỷ niệm, phố tàu hồi hộp thót tim và cả những khu chợ nhiều màu sắc của Hà Nội. Qua góc nhìn dí dỏm của một YouTuber Ả Rập, Hà Nội hiện lên vừa náo nhiệt, vừa gần gũi, lại chan chứa tình người. Nếu thấy video này thú vị, đừng quên nhấn subscribe, bật chuông thông báo và để lại bình luận cho mình biết nhé. Hẹn gặp cả nhà trong video tiếp theo, cảm ơn đã đồng hành và nhớ, thế giới rộng lớn lắm, nhưng sự thân thiện luôn bắt đầu từ những điều nhỏ bé.